mời các bạn nghe hát chèo Ấm Mãi Lời Ru, làn điệu Chinh Phủ, soạn lời Quang Nguyễn, trình bày Mạnh Hùng. Lời ru từ thuở nằm nôi, ngọt ngào ấm áp trên môi mẹ hiền, say nồng giấc ngủ thần tiên, khắc ghi tạc già nhớ miền quê xưa. Ngọt ngào ấm áp giấc ngủ say nồng, dập dìu cánh phong bên lũy tre xanh, vang vọng âm thanh sáo diều vi vút đi. Tiếng mẹ thầm thì sao xuyên lòng con, dù con em thì đêm lắng sao nghi xuyên đến tận bây giờ vẫn còn giữ âm ghi khắc trong tâm, bên cánh vọng năm nào tha thiết vào lời ru tình thương chan chứa ngọt ngào. Có bay bay lạ bay trong nắng thảm lúa ven đi đê, vì vô sao diều ôm trọn tuổi thơ, gió mát xa đưa tiếng hát rộn ràng, chuông chùa ngân vang, ai ru lắng động dịu dàng. Lòng luôn khao khát tiếng ru âm áp như tiếng hôm nào mẹ ru ngọt ngào, ôm trọn đời con dẫu có nên non lội suối bằng đèo vẫn ấm lòng bên con, khắc ghi trong dài trọn đời.